told your friend you're not okay. Ở đây là bộ phụ tùng cầu trước cầu sau cũng nhíp mình đã gắn xong này. Tiếp theo mình sẽ làm một bộ khung để đặt nó lên nhá. Tiếp theo thì mình sẽ gắn cao su cho cái nhíp này này. Đấy, thì đây là hai cái cao su sẽ ốp vào hai bên lỗ này. Tuy nhiên là chiều dài của nó thì cái bộ này phải không đúng này. Đấy, chiều dài của nó thừa rất là nhiều này. Nên mình sẽ phải cắt bớt cái đầu này đi nhé. Đấy, như này nó sẽ vừa với bộ này này. Đấy. Cái con ốc này thì nó lại ngắn quá này. Đấy, không thể lắp vào được. Mình sẽ phải đổi con ốc khác nhé. Mình sẽ dùng đổi sang loại ốc này. Ốc này đấy, thì nó sẽ tốt hơn và nó mới đủ chiều dài mới lắp được.
Đây nhá, và đây là cái phần thước lái này. Thì mình sẽ không sử dụng thước lái đơn cho cái hệ thống cầu trước, cầu thẳng này, mà phải dùng hệ thống lái đôi. Mình sẽ giằng riêng một thanh giằng giữa hai bánh. Đây là hai thanh giằng, về đây một thanh giằng hai bánh với nhau này. Sau đó mình sẽ lắp thêm một thước lái để nó đẩy cả hai. Hai cái còn